Ba người cha vượt biên tìm con, cuộc hội ngộ trong nước mắt. Chia năm 1992. Giao tranh đã lắng xuống, Campuchia đang hồi sinh. Tại một vùng quê gần tỉnh Preven, Campuchia, một cụ già Việt Nam chống gậy, vai đeo túi vải, đang dò đường hỏi thăm từng người dân bản xứ với bức ảnh cũ mờ nhòe. Ông Ba, 70 tuổi, cha của Nam, khăn gói lên đường sau nhiều năm không nhận được tin con. Mọi người nói Nam đã hy sinh, nhưng lòng cha không tin. Ông đem theo tấm ảnh đen trắng chụp chung với con trai ngày tiễn lên đường. Ông đi qua tỉnh lỵ, vượt rừng, ăn cơm chay ở chùa Khmer, thuê người phiên dịch để hỏi từng cựu binh, từng người dân bản xứ. Có lúc bị lừa, có lúc bị cướp mất túi đồ, nhưng ông vẫn tiếp tục, chỉ cần một dấu hiệu, một nắm tro hay một tấm bia đá. Tại một ngôi chùa ở làng biên giới, ông Ba gục ngã vì sốt rét. Một người đàn ông Khmer trung niên tên là Soka, cựu chiến binh từng tham chiến cùng quân tình nguyện Việt Nam, đã cứu ông. Soka, dịu dàng, giọng Khmer pha tiếng Việt. Cụ từ Việt Nam, tìm con. Cụ nói tên gì? Đơn vị nào? Sau khi nghe câu chuyện, Soka bỗng trầm ngâm, lấy ra một tấm khăn tay cũ mà ông giữ lại từ năm nào, có thêu dòng chữ chờ anh về, Hương. Ông Ba run người, tay run lên. Là khăn tay, vợ con tôi thêu cho nó. Soka xúc động. Ông đưa ông Ba đến một vùng sâu, nơi có một người đàn ông mà dân làng gọi là trai Nam, sống như người bản địa, từng bị thương nặng, không nhớ gì về quá khứ. Nam đang cày ruộng cùng dân làng, lưng trần cháy nắng, đôi mắt trầm buồn. Ông Ba được đưa đến, đứng sững nhìn người đàn ông kia. Ông run rẩy, hai hàng nước mắt tuôn trào. Nam ơi, có phải con không? Nam quay lại, một thoáng bối rối, rồi bỗng sững người. Một tia sáng lóe lên trong đôi mắt mờ đục. Ông Ba run run rút bức ảnh cũ, tay đặt vào tay Nam. Ngày con đi, cha đã hứa, nếu sống, cha sẽ lên tận trời tìm con về. Nam nhìn tấm ảnh, hình hai cha con ngày xưa. Nét mặt anh biến đổi, mắt đỏ hoe, bàn tay run lên chạm vào khuôn mặt già nua ấy. Nam khản đặc. Cha, phải, cha không, con là Nam, là Nam. Nam bật khóc như đứa trẻ. Ông Ba ôm chặt lấy con, cả hai gục xuống giữa đồng lúa ngập gió. Dân làng lặng người, Soka cúi đầu, rơi lệ. Trở về. Bóng người trên đường quê sao sao. Một chiếc xe khách cũ kỹ băng qua biên giới Việt, đoạn đường gồ về, khói bụi mù mịt. Trong xe, ông Ba tựa vai Nam, tay vẫn nắm chặt bàn tay con, như sợ chỉ cần buông ra, Nam sẽ lại tan biến. Nam nhìn qua cửa sổ, quê hương dần hiện ra. Rặng tre đầu làng, mái đình, con trâu nằm phơi nắng, giếng nước xưa, tất cả ùa về như suối ký ức. Chị Hương đang ngồi chẻ củi, bỗng giật mình quay lại, nước cứ trào ra, nấc nghẹn, chị chạy nhan về phía Nam. Nam đứng đó, mắt đã ướt, không nói được lời nào, hai người ôm chầm lấy nhau, tay siết chặt như thể sợ phải xa cách thêm lần nữa. Có những hành trình không được ghi trong sử sách, nhưng có một người cha, một người lính và một cuộc hội ngộ giữa hai quốc gia đã nối lại linh hồn một thời máu lửa. Ký ức có thể mất, nhưng tình cha con, tình đồng đội và lòng biết ơn đất mẹ không bao giờ bị chôn vùi. Nam đã trở về bằng trái tim còn đập và nước mắt chưa từng cạn.